Trong vòng một tháng vừa qua, World Cup 2022 đã diễn ra vô cùng hấp dẫn. Những bất ngờ xảy ra ngay từ vòng bảng và xuất hiện nhiều hơn ở những trận cầu loại trực tiếp. Đối với các True Blue trên toàn thế giới, ngoài việc theo dõi đội tuyển mà mình yêu thích, fan của nửa xanh thành London còn dành sự quan tâm đến các đội bóng sở hữu nhân tố Chelsea trong đội hình. Vậy khi World Cup đã đi qua, màn trình diễn của các học trò huấn luyện viên Graham Potter trên đất Qatar ra sao? Những ai thành công, còn những người nào gặp thất bại? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong clip ngày hôm nay. Tổng cộng thì đội chủ sân Stamford Bridge đã có 12 cái tên đóng góp cho 9 đội tuyển quốc gia ở ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh lần này. Để tiện theo dõi, chúng ta sẽ cùng điểm qua màn trình diễn của các cầu thủ theo đội tuyển quốc gia mà họ đang thi đấu. Mở đầu trong danh sách ngày hôm nay chính là cầu thủ duy nhất của Chelsea phải rời giải ngay sau vòng bảng, đó chính là Kai Havertz của đội tuyển Đức. Cỗ xe tăng đã gây thất vọng khi chỉ xếp thứ 3 ở bảng E và không thể tiến vào vòng 1/8. Đối với cá nhân cầu thủ của Chelsea, anh đã được sử dụng trong 2 trận cầu trước Nhật Bản và Costa Rica. Điểm nhấn trong đó là màn thể hiện đầy cố gắng trước đại diện châu Mỹ với kết quả là 2 bàn thắng cùng danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận. Tuy vậy, số 7 của Chelsea cũng không thể cứu vãn được việc bị loại ngay từ vòng bảng trong kỳ World Cup đầu tiên được tham dự. Tiếp đến chúng ta sẽ nói về đội tuyển Mỹ, Thụy Sĩ, Tây Ban Nha và Senegal. Đây là những tập thể đã dừng chân ở vòng 1/8 nhưng cũng đã nhận được sự đóng góp vô cùng tích cực của các cầu thủ Chelsea tại hành trình vừa qua. Đầu tiên, hãy nói về những trụ cột hàng phòng ngự của Senegal là thủ môn Edouard Mendy và trung vệ Kalidou Koulibaly. Dù chơi không thiếu một phút nào cho đội bóng quê hương, nhưng màn thể hiện của thủ thành The Blue trên đất Qatar thực sự gây lo lắng. Anh để thủng lưới cả 4 trận với tổng số bàn thua lên tới con số 9. Đáng chú ý hơn là việc mắc những sai lầm tai hại của người gác đền 30 tuổi trong các cuộc đối đầu với hai ông lớn là Anh và Hà Lan. Trước đoàn quân của huấn luyện viên Van Gaal, Edouard Mendy ra vào thiếu quyết đoán dẫn tới bàn thua đầu tiên, trong khi không thể bắt dính ở tình huống thủng lưới lần thứ hai. Còn trong trận cầu với đội tuyển Anh, thủ thành của Chelsea chơi khá bị động trong các pha đối mặt với những họng pháo tam sư và hậu quả là 3 bàn thua tiễn Senegal về nước. Chơi tốt hơn thủ môn 30 tuổi chính là đội trưởng của tuyển Senegal, Kalidou Koulibaly. Trung vệ của Chelsea đá chính cả 4 trận trên đất Qatar và có một bàn thắng rất quan trọng vào lưới Ecuador ở vòng bảng. Chính cú sút quyết đoán làm tung lưới đại diện châu Mỹ đã giúp cho đội bóng châu Phi có thể lọt qua khe cửa hẹp và đến với vòng knock-out. Tuy vậy, cầu thủ 31 tuổi chơi không quá xuất sắc ở nhiệm vụ phòng ngự. Vai trò thủ lĩnh của anh trong hàng thủ Senegal thể hiện không quá rõ rệt khi các hậu vệ của đội bóng này rất hay mắc lỗi và đứng sai vị trí. Sự nhanh nhẹn cũng không được Koulibaly thể hiện trong một vài tình huống khi phải đối mặt với những tiền đạo trẻ hơn. Ấn tượng hơn hai người đồng nghiệp châu Phi, Christian Pulisic của đội tuyển Mỹ có một giải đấu rất tốt trên đất Qatar. Anh ra sân 4 trận và có một bàn thắng cùng 2 kiến tạo cho đội tuyển xứ sở cờ hoa. Chính sự thăng hoa của cầu thủ Chelsea đã giúp cho đầu chủ nhà của World Cup năm 2026 có thể đi được tới vòng knock-out dù sở hữu đội hình không quá chất lượng. Những pha sốc bóng thương hiệu cùng những đường chọc khe tinh tế vẫn được cầu thủ 24 tuổi sử dụng một cách rất hiệu quả tại giải đấu lần này. Không chỉ có vậy, khả năng chiếm lĩnh không gian để tạo ra được những cú sút nguy hiểm về phía khung thành đối phương cũng là điểm nhấn trong lối chơi của số 10 tuyển Mỹ. Hy vọng Pulisic có thể đem phong độ chói sáng trên tuyển về với Chelsea trong thời gian tới. Không giống như người đồng đội trong màu áo câu lạc bộ, lão tướng Cesar Azpilicueta chỉ có 2 lần ra sân cho đội tuyển Tây Ban Nha ở giải đấu vừa rồi. Ở tuổi 33, hậu vệ của Chelsea đá 136 phút và đóng góp được một kiến tạo cho đội bóng xứ sở đấu bò. Nhìn một cách tổng quát, cựu cầu thủ của Osasuna vẫn chơi rất ổn mỗi khi có mặt trên sân và là điểm tựa tâm lý cho những đồng đội trẻ đá xung quanh. Tuy vậy, thất bại trước Maroc ở vòng 1/8 rất có thể là lần cuối cùng chúng ta được thấy Azpilicueta ở đấu trường World Cup. Tuyển thủ cuối cùng của Chelsea không thể tiến tới vòng tứ kết, đó chính là tiền vệ Denis Zakaria. Không được trọng dụng nhiều tại sân Stamford Bridge kể từ đầu mùa, cầu thủ 26 tuổi đến World Cup với quyết tâm thể hiện mình rất lớn. Tuy vậy, anh cũng chỉ có 2 lần được vào sân thay người trong các trận đấu với Serbia và Bồ Đào Nha. Cầu thủ này chỉ đá tròn vai trong trận cầu ở vòng bảng khi được SofaScore chấm 6,7 điểm cho hơn 20 phút có mặt trên sân.
Còn trong cuộc đối đầu với Bồ Đào Nha của Cristiano Ronaldo, Denis Zakaria đã chơi khá thất vọng và không thể giúp cho đội bóng xứ sở đồng hồ làm nên chuyện. Đến vòng tứ kết, các True Blue lại tiếp tục chứng kiến các cầu thủ con cưng của mình phải rời World Cup trong màu áo hai đội tuyển Brazil và Anh. Đây là hai tập thể rất mạnh và việc phải rời cuộc chơi từ quá sớm phần nào đem tới sự tiếc nuối cho người hâm mộ. Đầu tiên hãy nói về trường hợp của Thiago Silva cùng các vũ công Samba. Dù đã 38 tuổi, những lão tướng của Chelsea vẫn được tin tưởng và đóng vai trò rất quan trọng trong chiến dịch của Brazil trên đất Qatar. Silva hợp cùng Marquinhos tạo thành cặp trung vệ thép, giúp cho ông lớn Nam Mỹ chỉ thủng lưới 3 bàn sau 5 lượt trận. Những tình huống đọc trận đấu nhanh nhạy cùng các pha can thiệp đầy khôn ngoan vẫn được trung vệ của Chelsea phô diễn trong trận đấu vừa rồi. Tuy vậy, thất bại cay đắng trên chấm penalty cũng đã chính thức kết thúc giấc mơ về cúp vàng World Cup của Thiago Silva cùng một vài lão tướng cùng thời khác. Cũng gây tiếc nuối lớn như Brazil, đó chính là tập thể tam sư của bộ ba Conor Gallagher, Sterling và Mason Mount. Trong số này, Gallagher chưa được sử dụng tại World Cup vừa rồi và dự giải chỉ để tích lũy thêm kinh nghiệm. Đáng nói hơn phải kể tới trường hợp của Mason Mount, cầu thủ 23 tuổi dự World Cup với kỳ vọng mang cúp vàng về xứ sở sương mù. Tuy nhiên, đã không thể đáp ứng được kỳ vọng của người hâm mộ. Mason Mount có gần 200 phút trong 4 trận ra sân, nhưng không thể ghi bàn hay có kiến tạo nào trong suốt cả giải đấu. Cầu thủ của Chelsea chỉ chơi tròn vai trong những lần được trao cơ hội và hiếm khi nào tạo ra được sự đột biến cần thiết. Với sự nở rộ các tài năng của bóng đá Anh thời gian vừa rồi, nếu không thể phát triển đúng như kỳ vọng, khả năng mất suất trên tuyển của Mason Mount là không hề thấp. Còn đối với trường hợp của Raheem Sterling, cầu thủ này chỉ chơi tốt trong trận đấu với Iran khi có được một bàn thắng và một kiến tạo. Hai trận còn lại được ra sân trước Mỹ và Pháp, chân chạy cánh 28 tuổi không tạo ra được quá nhiều đột biến. Ngoài ra, vượt đen còn đến với cầu thủ của Chelsea khi nhà của anh bị trộm đột nhập khiến cho tuyển thủ của tam sư phải bay về nước khi giải đấu đang diễn ra. Một hành trình không như ý trên đất Qatar, cộng với việc phong độ tại Chelsea cũng khá tệ thời gian gần đây, Sterling thực sự khiến cho các True Blue phải lo lắng. Nếu không thể thay đổi tình hình, khả năng cựu cầu thủ của Manchester City phải ngồi dự bị tại Stamford Bridge là không hề nhỏ. Trái ngược với những cầu thủ của đội tuyển Anh, kỳ World Cup lần này lại thành công lớn đối với Mateo Kovacic và Hakim Ziyech. Chúng ta hãy nói về tiền vệ của Croatia trước. Ở tuổi 28, cựu cầu thủ của Real Madrid hiện tại là trụ cột không thể thay thế trong áo đội tuyển. Anh đã hợp cùng Luka Modric và Marcelo Brozovic tạo thành một trong những tuyến giữa hay nhất World Cup vừa rồi. Lối chơi xông xáo, kỹ năng top pressing cùng sự kết nối rất tốt với đồng đội là những điểm nhấn lớn của Kovacic trên đất Qatar. Dù không thể giúp cho đội bóng quê hương lần thứ 2 liên tiếp lọt vào chung kết, World Cup 2022 chắc chắn là một trong những giải đấu tốt nhất mà tiền vệ của Chelsea từng thể hiện. Người cuối cùng được nhắc tới trong clip ngày hôm nay cũng sẽ là nhân tố thành công nhất của Chelsea tại World Cup vừa rồi, đó chính là Hakim Ziyech trong màu áo đội tuyển Maroc. Từ chỗ suýt bỏ tuyển vì mâu thuẫn nội bộ, chân chạy cánh của The Blue lột xác trở thành một trong những ngôi sao sáng nhất giải đấu. 7 trận đấu cùng một bàn thắng, một kiến tạo và danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận gặp Bỉ chưa thể hiện hết được những đóng góp của Hakim Ziyech cho đội bóng quê hương. Những pha bóng khéo léo đậm chất nghệ sĩ cùng bản lĩnh thi đấu dày dặn của cầu thủ 29 tuổi đã giúp cho Maroc trở thành đội bóng châu Phi đầu tiên lọt vào tới bán kết World Cup. Vậy là chúng ta đã đi qua màn thể hiện của 12 cầu thủ Chelsea tại World Cup lần này. Trong số đó có một số người thành công, còn một vài nhân tố khác của The Blue thì lại gây thất vọng cho người hâm mộ. Tuy không có cầu thủ nào đến từ nửa xanh thành London có thể chạm tay vào chiếc cúp vàng World Cup, nhưng ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh lần này vẫn sẽ là một cột mốc quan trọng trong sự nghiệp của các chàng trai áo xanh.